bé thôi bác. Nó to bắt hết rồi gì. Chưa làm cháu rồi đi mua 2-3 cân cá rau phi. Thế chiều bảo các con nó ra nó dọn hết đi cho. Tháo nước đi mà bắt cá. Ốc không? Chắc cái chim ý cái này 2-3 cân cũng được. Không, có bảo các con nó ra nó chặt về mà. Vâng. Nói ra chú đi học là có tiền. Vâng, vâng, vâng. Cháu không được. Chẳng ai cho gì đâu. Không. Không. Ơi, không sao đâu mà.